Hello, Trung Lam Audio xin kính chào quý vị và các bạn. Chào đón quý vị và các bạn đến cả video trong buổi tối ngày hôm nay. Các bạn hãy cùng Trung Lam khám phá thêm một cái model, đó chính là cái dòng loa Casabox S9 rất là nổi tiếng ở thời điểm này, với công suất rất mạnh và kèm theo hai cái mic của nó có một cái độ chuyên nghiệp đẳng cấp trong cái tầm khuôn giá tầm khoảng 10 đến 15 triệu thì ở Việt Nam với những cái dòng mic cũng như cái dòng loa karaoke như thế này gần như sẽ không bao giờ có một cái thương hiệu nào có thể so sánh với chất lượng của cái dòng loa S9 này. Hiện nay thì sáng nay hàng đã có tại hệ thống của Trung Lam. Sau Tết thì trước Tết đã cháy hàng rồi, và hiện nay thì bản này đã có S8 và S9 tại Trung Lam, tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng như Vũng Tàu. Các bạn hãy cùng tôi thưởng thức trước một cái đoạn về cái chất lượng chơi nhạc, có độ chi tiết của nó cao và luyến náy cũng như là êm du của nó như thế nào. Còn bên mic thì các bạn sẽ xem ở những video sau, tôi sẽ test karaoke cho các bạn. Còn bây giờ các bạn hãy cùng tôi thưởng thức về chất lượng âm nhạc để các bạn thấy rằng cái giải bass của nó này, độ chi tiết của nó là ngọt ngào như thế nào nào. Và đừng bao giờ quên rằng đây là một cái view rất là đẹp. Các bạn có thể sở hữu ở một cái phòng khách diện tích tầm được khoảng 50 cho đến 100 mét ở chung cư. Ví dụ như là năm nay thì Trung Lam sẽ hướng tới phục vụ các quý vị, những anh chị em ở tập đoàn Vinhome, các cái chung cư, những phòng khách thì sử dụng những cái model S8 và S9 này rất là đẳng cấp, view đẹp và chất lượng loa của nó thì cũng được khẳng định lên top đầu rồi. Xin mời quý vị và các bạn hãy thưởng thức một cái bài Nhớ về một mùa xuân. Tôi rất thích bài này, nó có độ chi tiết rất là cao và rất là hay, mà chúng ta đã từng có khi đón Tết giao thừa tại quê hương Việt Nam thân yêu. Và sau đây, kính mời quý vị cùng ôn lại những kỷ niệm thật đẹp đó cùng với ca khúc được mang tên Nhớ về một mùa xuân. Đây là sáng tác của nhạc sĩ Trần Trịnh qua giọng hát của nam ca sĩ Hoài Nam. Giờ này bên nhà mùa xuân đã về, bài nhạc xuân buồn hàng năm vẫn nghe. Mẹ ơi con vẫn không về, ngày xưa chiến tranh điều tàn, giờ thì xa quê ngút ngàn. Ngập màu hoa nở đỏ xanh tím vàng, ngại ngùng xuân đầu mừng tối mới sang. Mà nơi đây giữa quê người, một tình xuân vẫn chia hai trời, rượu nồng làm sao ấm môi. Ôi ta nhớ thuở trời yên vui, tiếng em thơ reo đùa, pháo vang đêm giao thừa. Ai đã lìa quê nghèo từ lâu, bao lần nghe tin xuân, đất đầy một trời nhớ nhung. Chợt vừa xa mẹ một mùa xuân đầu, mà lòng con hằn lên muôn nỗi đau. Người ơi đây dấu thiên đường, một người đang tiếc thương khôn lường, về một mùa xuân cô hương. Giờ này bên nhà mùa xuân đã về, bài nhạc xuân buồn hàng năm vẫn nghe. Mẹ ơi con vẫn không về, ngày xưa chiến tranh điều tàn, giờ thì xa quê ngút ngàn. Ngập màu hoa nở đỏ xanh tím vàng, ngại ngùng
hai trời, rượu nồng làm sao ấm môi. Ôi ta nhớ thuở trời yên vui, tiếng em thơ reo đùa, pháo vang đêm giao thừa. Ai đã lìa quê nghèo từ lâu, bao lần nghe tin xuân, chắc đây một trời nhớ nhung. Chợt vừa xa mẹ một mùa xuân đầu, mà lòng con hằn lên muôn nỗi đau. Người ơi đây dấu thiên đường, một người đang tiếc thương khôn lường, về một mùa xuân cố hương. Người ơi đây dấu thiên đường, một người đang tiếc thương khôn